11 giờ tối. Cố vấn đột nhiên ở trong nhóm WeChat A cùng toàn thành viên. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mọi người lập tức trở về phòng ngủ khóa cửa lại. Cháy thang máy hành lang rồi, nhân viên đang sửa chữa. Tôi không hiểu tại sao phải khóa cửa để sửa mạch điện. Hơn nữa ký túc xá rõ ràng có điện. 2 phút sau, bạn thân sống cùng ký túc xá nhắn tin riêng cho tôi. Có một kẻ điên xông vào ký túc xá. Đừng mở cửa. Tôi tưởng bạn thân đang đùa. Chị Văn ở giường trên liền nói, mau đi khóa cửa. Bạn trai tôi nói, có một kẻ phạm tội vào tòa nhà ký túc xá. Tôi hoảng sợ rồi, chị Văn là chị lớn của ký túc xá. Bạn trai cô ấy nhỏ hơn chúng tôi 1 tuổi. Chị Văn không bao giờ đùa. Thật sự có kẻ phạm tội. Tôi vội chạy ra cửa. Đang chuẩn bị khóa. Tạm dừng một chút, nhưng Thẩm Kiều vẫn chưa về. Có phải nên đợi cô ấy về rồi mới khóa cửa không? Trong ký túc xá chúng tôi có 4 người. Chị Văn, chị lớn, chị hai về nhà rồi. Người thứ 3 là tôi. Người thứ 4 Thẩm Kiều vừa đi hành lang lấy quần áo rồi. Tôi vẫn còn do dự. Chị Văn quyết định khóa cửa trước. Chờ Thẩm Kiều về chúng ta sẽ mở lại. Đồng thời chị Văn ở trong nhóm ký túc xá hỏi Thẩm Kiều, cô ở đâu? Đừng lấy quần áo nữa. Quay lại đây, bên ngoài nguy hiểm. Thẩm Kiều, tôi không sao. Lấy quần áo xong rồi, tôi thấy 2 người đàn ông ở góc hành lang. Mang theo túi xách, cầm cờ lê. Chắc là nhân viên sửa chữa mà cố vấn nói. Tôi cũng đã nghe về vụ đánh người rồi. Tôi hơi sợ. May mà họ không thấy tôi. Tôi sẽ đi đường vòng và quay lại cầu thang phía bên kia. Chờ đã, tôi nghĩ tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của họ rồi. Thẩm Kiều đánh được một nửa thì dừng lại. Ngay sau đó chúng tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập. Nguồn âm thanh chính là góc hành lang nơi Thẩm Kiều đang đi. Thẩm Kiều bị phát hiện rồi. Chị Văn và tôi nhìn nhau một cái. Trong mắt 2 người đều phản ánh vẻ mặt sợ hãi của nhau. Nếu là nhân viên bảo trì, không có lý do gì để đuổi theo. Chị Văn và tôi đều không nói chuyện trong nhóm WeChat nữa. Chị Văn bình tĩnh lại trước tôi. Trước tiên tôi sẽ nói chuyện riêng với nhân viên hướng dẫn để hỏi. Cố vấn không nói chân tướng trong nhóm. Chắc là sợ mọi người hoảng sợ. Lo lắng chờ đợi 2 phút. Chị Văn nói, cố vấn bảo chúng ta đừng lo lắng. Những gì kẻ phạm tội gây ra là tin đồn. Thực sự đang sửa chữa mạch điện. Tôi nghi ngờ câu trả lời đó. Ngay sau đó nhóm ký túc xá hiện lên tin nhắn mới. Thẩm Kiều, làm tôi giật mình. Vừa rồi thật sự là thợ sửa chữa. Họ đuổi theo tôi vì sợ tôi đi vào khu vực nguy hiểm. Tôi sẽ quay lại ngay. Nhìn thấy câu trả lời của Thẩm Kiều, cuối cùng tôi cũng thở phào một hơi. Rất nhanh trong hành lang có tiếng bước chân. Điều khiến tôi yên tâm là lần này tiếng bước chân không vội. Tiếng gõ cửa vang lên. Bởi vì vừa rồi sợ hãi, trước khi mở cửa, tôi vẫn nhìn mắt mèo trước. Đúng là Thẩm Kiều. Đúng lúc tôi chuẩn bị mở cửa, một tiếng hét bất ngờ vang lên. Âm thanh rất lớn, chắc là từ tầng 1 và tầng 2. Ký túc xá của chúng tôi ở tầng 6 cũng nghe rõ. Tin tức của nhóm lớp bùng nổ. Tình huống gì vậy? Không phải sửa mạch điện sao? Vừa nãy có tiếng hét thảm là chuyện gì thế? Nghe nói ký túc xá có kẻ phạm tội. Thật à? Chắc là tiếng động phát ra từ tầng 1 và tầng 2. Có bạn học nào gần đó nói về tình huống gì không? Tôi ở tầng 1, nhưng tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi cũng không dám ra ngoài, nhưng ngoài việc la hét, hình như tôi còn nghe thấy tiếng dao cắt. Chúa ơi, thật kinh khủng. Hãy gọi cảnh sát. Ngay lúc này, chủ nhóm mở lệnh cấm toàn bộ mọi người. Tin tức nhóm vừa bùng nổ đột ngột kết thúc. Cố vấn gửi tin tức mới nhất. Các bạn đừng hoảng sợ. Tin đồn là sự thật. Đúng là có kẻ điên xông vào ký túc xá. Bởi vì sợ mọi người hoảng sợ nguy hiểm, cho nên vừa rồi nói là sửa chữa mạch điện. Nhà trường đã báo cảnh sát. Các bạn nhất định phải khóa cửa ký túc xá. Bất kỳ ai gõ cửa cũng không được mở. Giữ an toàn cho đến khi cảnh sát đến. Đừng mở cửa. Hãy bình tĩnh. Để ổn định cảm xúc của mọi người, nhóm lớp tối nay cầm nói. Đang chuẩn bị mở cửa, tôi dừng lại. Tiếng gõ cửa trở nên dồn dập. Trong lòng tôi đầy nghi ngờ, mạch điện không bị hỏng. Vậy nhân viên bảo trì mà Thẩm Kiều nhìn thấy là ai? Hoặc là người ngoài cửa? Người gửi tin nhắn trong nhóm phòng ngủ căn bản không phải là Thẩm Kiều. Để đảm bảo an toàn, tôi lại nhìn vào mắt mèo. Lần này tôi mới để ý, Thẩm Kiều đúng là đang mặc quần áo của mình, nhưng không phải cái cô ấy mặc khi ra ngoài. Ánh sáng mơ, bởi vì Thẩm Kiều cúi đầu nhìn không rõ mặt. Chỉ có thể quan sát cẩn thận mới có thể phát hiện đúng vai và cánh tay của đối phương to hơn Thẩm Kiều. Lại nhìn xuống, tôi phát hiện đối phương dường như để bắt chước chiều cao của Thẩm Kiều. Chân đang cong. Người này không phải là Thẩm Kiều. Ngay lúc này, người kia ngẩng đầu lên.
chỉ thấy đối phương đeo khẩu trang, đứng thẳng người là 1m8, nhìn thẳng vào cửa, giơ lên một ngón giữa, quay lưng bỏ đi. Bây giờ đầu óc tôi loạn hết cả lên, nói với chị Văn những gì tôi nhìn thấy. Chị Văn hít một hơi thật sâu, bình tĩnh phân tích lại. Chúng ta không nghe thấy tiếng hét của Thẩm Kiều. Chắc là cô ấy không sao. Từ quần áo của đối phương mặc và tin nhắn gửi trong nhóm, Thẩm Kiều hẳn là phản bội chúng ta, là cùng một hội với kẻ phạm tội. Cô ấy vừa muốn hại chúng ta. Tôi mặc dù không muốn tin, nhưng chị Văn phân tích đúng. Đừng nói đánh người, ngay cả khi giữ Thẩm Kiều đang vật lộn, cũng không thể không có âm thanh. Khả năng lớn nhất là Thẩm Kiều đã thỏa hiệp. Trong khi đó, điện thoại của tôi lại có tin nhắn riêng mới. Màn hình hiển thị là Thẩm Tiểu Kiều Kiều. Đây là tên khác của Thẩm Kiều. Chỉ có tôi biết. Tôi biết Thẩm Kiều có 2 cái điện thoại di động. Thẩm Tiểu Kiều Kiều, vừa nãy khi tôi bỏ chạy, điện thoại và quần áo đều rơi hết. Bây giờ đã mất chúng rồi. Cậu nhất định phải cẩn thận chị Văn, bởi vì tôi vừa nhìn thấy khuôn mặt của người đó là bạn trai của chị Văn. Tôi đã liên lạc với người 603 bên cạnh rồi. Lát nữa đi phòng 603, cậu tìm cơ hội cũng đến đây. Tôi sẽ mở cửa cho cậu, xem tin nhắn trong điện thoại. Da đầu tôi bắt đầu rụt rụt. Chị Văn dường như thấy sắc mặt tôi không đúng, cười nhẹ nhàng nói, đừng sợ, chúng ta chỉ cần khóa cửa lại, chờ cảnh sát đến là được. Kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Chị Văn là chị lớn ký túc xá, lớn hơn chúng tôi 1 tuổi, ngày nào cũng coi chúng tôi như em gái. Sao lại cùng hội với người điên? Sắc mặt tôi dần dần trở nên tốt hơn, cười với chị Văn nói đúng vậy. Kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Không biết tại sao, cảm giác khi chị Văn nghe thấy tôi nói câu này, sắc mặt có chút kỳ lạ. Và tại thời điểm này, điện thoại của tôi lại kêu. Cố vấn lại kéo một nhóm mới. Gần như cả tòa phòng đều ở đây, thiếu mấy người, chắc là bỏ sót rồi. Vừa kéo xong người, cố vấn đang ở trong nhóm. Tôi bị chúng khống chế rồi. Trước đây tin nhắn cũng là họ gửi. Trước đây dùng thân phận của tôi để gửi tin nhắn, nói với mọi người rằng trường đã gọi cảnh sát. Thực ra họ không có ai báo cảnh sát cả. Tôi nói chuyện sẽ bị phát hiện. Các bạn, mau gọi cảnh sát đi. Ngoài ra, những người không ở trong nhóm đều có vấn đề. Cẩn thận. Vài giây sau khi tin nhắn được gửi đi, trong nhóm rất yên tĩnh. Không có lệnh cấm trong nhóm, không ai nói chuyện. Dường như đang tiêu hóa thông tin này. Cố vấn bị bọn điên đó khống chế rồi. Mạo hiểm gửi tin nhắn vừa rồi. Từ khi bọn điên đó vào ký túc xá đến bây giờ, không ai gọi cảnh sát cả. Trong ký túc xá này, có người âm thầm thông đồng với đám kẻ điên đánh người đó. Đầu tiên tôi mở xem toàn bộ thành viên, tìm kiếm tên ủy trắc của chị Văn. Trong nhóm không có chị Văn, cả người đứng đờ tại chỗ. Kết hợp tin tức của cố vấn và Thẩm Kiều, tôi chắc là chị Văn có vấn đề. Giờ nghĩ lại, người đàn ông nhìn thấy ở mắt mèo, mặc dù đeo khẩu trang nhưng chiều cao, kiểu tóc, khí chất, ánh mắt đều quá giống bạn trai của chị Văn. Tôi cố gắng hết sức để kiểm soát biểu cảm của mình, không để chị Văn phát hiện vấn đề, nhưng tôi không kiểm soát được. Ngay lúc này, đèn đã tắt, đèn trong tòa nhà đều đã tắt. Tòa nhà ký túc xá bị mất điện. Ngay sau đó, tôi thấy điện thoại mất mạng mất sóng. Bóng tối mang đến nỗi sợ hãi, lại làm cho trái tim tôi bình tĩnh lại một chút. Như vậy chị Văn sẽ không nhìn thấy sắc mặt sợ hãi của tôi nữa. Khoảnh khắc tiếp theo tôi chợt nghĩ, như vậy thì không thể báo cảnh sát được. Từ nhân viên hướng dẫn vừa kéo nhóm đến mất điện, mất mạng, mất tín hiệu. Chưa đầy 1 phút. Không ai kịp gọi cảnh sát. Sẽ không ai đến cứu chúng ta. Chúng ta giống như một bầy cừu con bị nhốt trong tòa nhà chờ giết mổ. Vào lúc này, có một thợ săn với một con dao đồ tể. Vân Giải bình tĩnh ấm áp nói, chắc là bọn điên đó. Đừng sợ, nếu đã báo cảnh sát rồi, chẳng bao lâu nữa chúng ta sẽ an toàn. Trong lúc nói chuyện, chị Văn lấy ra một con dao hoa quả, gọt vỏ táo. Gọt xong, cô ấy cắt một miếng và đưa cho tôi. Mau qua đây ăn, lấy lại bình tĩnh. Trong bóng tối tôi nhìn thấy nụ cười của chị Văn với sự ấm áp. Trong ấm áp lại dường như có chút tàn nhẫn. Tôi đi đến trước mặt chị Văn, cố gắng kiềm chế nỗi sợ hãi, ăn miếng táo đó. Có lẽ vì căng thẳng, tôi hoàn toàn không ăn thấy được mùi vị gì, để chị Văn bớt cảnh giác. Tôi nói cảm ơn chị Văn. Chúng ta sẽ vượt qua được. Rồi tôi ngồi xuống giường của mình. Dưới bóng tối bao phủ, tìm trong phạn sáo nhỏ thứ có thể chống lại chị Văn. Chị Văn đột nhiên cười nói, trước khi mất điện, cô nhìn điện thoại ngẩn người một lúc. Có phải có tin tức gì khác không? Đưa điện thoại cho tôi xem, tôi sẽ phân tích giúp bạn. Trong lòng tôi hoang mang, tin nhắn của cố vấn, tin tức của Thẩm Kiều, tôi còn chưa kịp xóa. Tay chị Văn đã đưa ra rồi. Tôi không có lý do gì để không cho chị Văn xem, nếu không, sẽ bị đối phương phát hiện tôi biết gì đó.
Kiểm soát sự run rẩy, tôi cầm điện thoại di động đưa qua, sẵn sàng nhân lúc đối phương nhận điện thoại sẽ chạy ra khỏi ký túc xá. Ngay khi chị Văn sắp chạm vào điện thoại di động, tiếng hét của một cô gái bỗng nhiên vang lên. Trong giọng nói có vẻ sợ hãi và tuyệt vọng. Và lần này, tiếng hét vô cùng rõ ràng. Ngay trên lầu, tôi và chị Văn đều dừng lại một chút. Tôi vội lấy lại điện thoại, ôm chị Văn, em sợ. Cơ thể tôi hơi run rẩy. Tất cả nỗi sợ hãi của tôi là giả vờ sợ vì nạn nhân trên lầu. Thấy hành xáo của tôi, chị Văn dường như cũng buông xuống cảnh giác. Chị Văn cũng không đề cập đến chuyện xem điện thoại. Chị Văn vỗ vào lưng tôi, đừng sợ, có tôi ở đây, cho dù có người xấu đến, tôi cũng sẽ xông lên bảo vệ cô. Lời cô ấy rất dịu dàng, từ đầu đến cuối đều không có một chút vấn đề gì. Thậm chí nếu không có tin tức của cố vấn, tôi sẽ không bao giờ nghi ngờ chị Văn. Ngay khi tôi yên tâm một chút, chờ chị Văn buông cảnh giác. Khi chờ cơ hội trốn thoát, tôi thấy cửa sổ ký túc xá không khóa. Cửa sổ ký túc xá của chúng tôi không có hàng rào bảo vệ. Với thể chất của con trai, từ trên lầu leo xuống dưới không khó. Và bây giờ kẻ giết người đang ở trên lầu. Tôi cách cửa ký túc xá một khoảng cách, hơn nữa đang ôm ấp với chị Văn. Kẻ sát nhân trên lầu sắp tới rồi. Tôi gần như tuyệt vọng. Giờ không còn lựa chọn nào khác. Tôi chuẩn bị khống chế chị Văn trước, cầm tay đang cầm dao trái cây, cần phải ra tay trước. Ngay lúc này, có tiếng bước chân dồn dập ở hành lang. Cốc cốc cốc. Ngay sau đó là một tiếng gõ cửa dồn dập. Có người đang lo lắng gõ cửa phòng 603. Tiếng mở cửa vang lên. Có người vào phòng 603. 603 ở ngay bên cạnh chúng tôi. Sau khi vào không nghe thấy tiếng đánh nhau gì. Chắc không phải người xấu. Kết hợp với tin nhắn của Thẩm Kiều gửi trước đó, tôi kết luận người này chính là Thẩm Kiều. Tôi đi xem. Chị Văn dường như muốn ngăn cản tôi, nhưng bởi vì thể hiện vừa rồi của tôi không có gì bất thường, cô ấy không có ý định ép buộc tôi. Đừng quên nhắc nhở tôi, cẩn thận nhé. Tôi giả vờ nhìn mắt mèo bên cửa. Bên ngoài rất yên tĩnh, trống rỗng. Sau đó tôi quay đầu nhìn chị Văn, bên ngoài không có ai. Chúng ta ở đây tạm thời còn an toàn. Khi tôi đang nói, tôi thấy một bóng người từ trên lầu trèo xuống chỗ chúng tôi. Cử động của hắn rất nhẹ, không phát ra âm thanh gì cả, bởi vì hắn quay lưng về phía ánh trăng. Vì vậy, không thể nhìn thấy khuôn mặt của hắn. Có thể thấy hắn đang đeo khẩu trang. 1m8. Trong miệng treo một con dao. Khi chân dẫm lên cửa sổ ký túc xá của chúng tôi, người đàn ông này lại giơ một ngón giữa lên với tôi. Tôi dựa lưng vào cửa ký túc xá, đối mặt với cửa sổ ký túc xá mà chị Văn đối mặt với tôi. Cô ấy vẫn chưa phát hiện có người đến. Khoảnh khắc tiếp theo tôi đột nhiên lấy ra một cái đèn pin to bằng lòng bàn tay từ trong túi. Trong đêm tối, đèn pin đột nhiên phát ra ánh sáng mạnh. Ánh sáng mạnh chiếu vào mặt chị Văn và người đàn ông đeo khẩu trang kia, làm cho đôi mắt của hai người chói loa. Nhân lúc này, tôi vội vàng mở cửa ký túc xá chạy trốn. Cô chết chắc rồi. Người đàn ông đeo khẩu trang hét lên, nhắm mắt lại, lấy một thứ đập vào đầu tôi. May mà đồ không nặng, không ảnh hưởng đến việc tôi trốn thoát. Tôi liều mạng chạy đến 603, rồi bắt đầu gõ cửa. Bùm, bùm, tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau. Nghe thấy tiếng đàn ông và chị Văn chửi bới. Nếu 603 không mở cửa, tôi chết chắc. Cửa mở rồi. Thẩm Kiều trực tiếp kéo tôi vào ký túc xá. Họ đóng cửa nhanh nhất có thể. Bây giờ có 6 cô gái trong ký túc xá, có cả tôi. Phòng ngủ ban đầu cho 4 người, thêm tôi và Thẩm Kiều nữa. Thẩm Kiều ôm tôi không ngừng an ủi. Không ngờ chị Văn và Từ Long lại là người như vậy. Điều chỉnh tốt tâm trạng, tôi kể chuyện vừa rồi cho mấy người nghe và nhớ lại người đàn ông mặt nạ trông như thế nào. Chắc là Từ Long. Tô Nguyệt nói lúc hắn còn học trung học, có một thời gian rất thân thiết với bọn côn đồ. Có lẽ tính cách của hắn luôn như vậy. Một cô gái khác nói tiếp, tôi học cùng trường trung học với Từ Long. Hắn rất nổi tiếng, là một học bá. Trước kỳ thi tuyển sinh đại học, khi thi liên kết toàn tỉnh, thi hơn 700 Thanh Hoa và Bắc Đại mà mọi người đều mặc định. Lại mắc một sai lầm nghiêm trọng trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Thi hơn 400 điểm. Mới vào trường chúng ta, có thể là chịu sự kích thích. Trong lòng tôi càng hoảng sợ hơn. Đây là một tên tội phạm thông minh. Ngay lúc này, Tô Nguyệt thấy trên tay tôi cầm một quả bóng nhỏ. Hỏi cái gì trên tay tôi? Chạy trốn còn không quên mang theo à? Lúc này mới phát hiện trong tay cầm một quả bóng tròn làm bằng vật liệu nhựa. Nhớ lại một chút, vừa rồi khi Từ Long đi vào qua cửa sổ, xem tôi muốn chạy liền lấy nó ném tôi. May mà thứ này không nặng. Ngay lúc này, cửa ký túc xá bị gõ. Gõ rất nhanh. Mọi người vừa mới bình tĩnh, lập tức lại căng thẳng. Ngoài cửa lại truyền đến giọng nói của chị Văn, Tiểu Quách. Mở cửa đi, bạn trai tôi Từ Long muốn hại tôi. Tôi khó khăn mới thoát được. Vừa rồi cô bỏ mặc tôi không trách.
Mở cửa ra, nếu không mở cửa, tôi sẽ chết mất. Trái tim tôi trùng xuống. Dựa trên manh mối hiện tại, chị Vân 99% là người xấu. Nhìn lên, tôi cũng thấy. Những người khác trong ký túc xá đều nhìn tôi. Sợ tôi mở cửa, tôi mỉm cười với mọi người. Tôi sẽ không làm hại mọi người. Chị Vân vẫn đang vội vàng gõ cửa, vẫn cầu xin chúng tôi tin tưởng cô ấy. Đột nhiên, quả bóng nhựa trong tay tôi phát ra tiếng động. Từ bên trong phát ra giọng nói của đàn ông. Chị Vân muốn đi nhờ, đừng mở cửa cho cô ta. Cho đến lúc này chúng tôi mới bắt đầu quan sát. Quả bóng nhỏ này hóa ra là một bộ đàm nhỏ. Quan trọng hơn, âm thanh của bộ đàm là Từ Long. Từ Long là bạn trai của chị Vân, ít nhất tôi và Thẩm Kiều đã gặp anh ta. Một khoảng thời gian, mọi người đều lộ ra vẻ mặt không thể tin được. Từ Long không phải là người xấu sao? Thẩm Kiều sắc mặt nặng nề. Tiếp theo phân tích, Từ Long biết chị Vân không mở cửa được. Vì vậy, muốn có được sự tin tưởng của chúng tôi, nhưng cùng một chiến lược. Chỉ là không mở cửa cho chị Vân. Chị Vân bên ngoài có vẻ mệt mỏi. Một tiếng thở dài, tôi không trách mấy người. Dù sao kẻ phạm tội là bạn trai tôi. Thân phận của tôi nhạy cảm, các người phải tự bảo vệ mình. Tôi cũng sẽ tự bảo vệ mình. Cho dù tôi bị người xấu hại, các người cũng sẽ tự trách mình. Tiếng gõ cửa ngừng lại. Sau đó là một tiếng bước chân chạy. Chị Vân chắc là đi rồi, nhưng tôi đã nghe những lời cuối cùng của chị Vân, trong lòng vẫn còn chút đau. Trong lúc lo lắng, tôi lại nhìn vào mắt mèo. Bởi vì mất điện, hành lang tối lắm. Đột nhiên ngoài cửa ký túc xá, một con mắt dán vào mắt mèo. Bởi vì quá đột ngột, tôi hét lên. Lập tức người ngoài cửa kéo khoảng cách. Tôi có thể nhìn rõ, chính là chị Vân vừa mới giả bộ rời đi. Nhưng bây giờ chị Văn Bình không còn ngụy trang nữa, nở một nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt, nụ cười trên ánh sáng xanh yếu ớt của hành lang, trông thật đáng sợ. Tiểu Quách, cô thật tàn nhẫn, nhốt tôi ở bên ngoài, còn có Thẩm Kiều cũng ở bên trong giúp đỡ. Thời gian vẫn còn, chúng ta chơi từ từ, không ai thoát được. Các người biết tôi có liên quan, cho nên phải làm. 6 người hoảng sợ nhìn nhau, rõ ràng là hoảng sợ hơn lúc nãy. Chị Văn nói đúng. Chúng tôi biết hắn là ai. Hắn nhất định sẽ không tha cho chúng ta. Thẩm Kiều nói với chị Văn ngoài cửa. Quan hệ ký túc xá của chúng ta luôn rất tốt. Cô rất dịu dàng và chăm sóc chúng tôi. Chúng tôi cũng thực sự coi cô như một người chị. Sao cô lại nhắm vào chúng tôi? Tại sao lại tham gia vào việc này? Và tôi cũng nói, đúng vậy, chị Văn, chị có lý do gì không? Chúng ta là chị em, chúng tôi có thể giúp cô. Ha ha ha. Ngoài cửa đột nhiên có tiếng cười. Chị Văn đang cười lớn. Chị Văn đá mạnh một chân vào cửa ký túc xá. Biết không đá không được, chỉ là chút tức giận mà thôi. Tôi làm vậy đương nhiên là thấy vui. Tôi thích bắt nạt người khác, thích nhìn thấy người khác sợ tôi. Ở trường trung học, tôi nhét đầu một người vào nhà vệ sinh, cũng chụp ảnh nó, thậm chí còn dọa nó nhảy lầu. Sau đó tôi đã xóa sạch sự nghi ngờ trên người. Cảnh sát không có chứng cứ bắt tôi. Tôi đã rất ngạc nhiên khi nghe những gì chị Văn nói. Chị Văn, chị từng nói người xấu sẽ bị trừng phạt. Chị Văn cười nói, mấy người chết rồi, không ai biết tôi là người xấu. Hơn nữa tối nay là bạn trai tôi ra tay. Cho dù cảnh sát đến, tôi chỉ là một nạn nhân vô tội. Đêm thì dài, hãy đợi trong sự sợ hãi đi. Nói xong chị Văn lại đạp cửa một chút. Rồi ngoài cửa im lặng. Chị Văn dường như mất kiên nhẫn rồi bỏ đi. Và chúng ta giống như những con cừu non đang chờ giết mổ, nhìn nhau. Thay vì chờ đợi, nếu không chúng ta sẽ ra ngoài và chiến đấu với họ. Được. Đề nghị của Thẩm Kiều đã được mọi người tán thành. Ngay khi chúng tôi lấy chổi, cây lau nhà và vũ khí sẵn sàng mở cửa, bộ đàm tròn lại vang lên. Giọng nói của Từ Long lại vang lên, đừng ra ngoài. Bên ngoài không chỉ có hai chúng tôi, quả nhiên chị Văn còn có đồng phạm khác. Chắc là giống bọn côn đồ ở trường trung học của tôi hắn. Nói với bộ đàm, Từ Long, nếu anh thật sự muốn cứu chúng tôi, mau gọi cảnh sát đi. Không ngờ Từ Long lại không trả lời trực tiếp cho tôi. Kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Lời vừa nói xong liền nghe thấy một tiếng hét từ trên lầu. Mấy người trong ký túc xá lại rơi vào sợ hãi. Vẫn chưa định hình lại, cửa phòng lại có người gõ. Thẩm Kiều nhìn mắt mèo. Bên ngoài là một cô gái ở lớp bên cạnh. Cô gái lo lắng nói cứu tôi với. Mở cửa đi, là Trương Tuyết. Một cô gái khác trong ký túc xá nói. Trương Tuyết, cô gái này tôi biết. Không thân lắm, học tập tốt, là chủ của hội sinh viên, chắc không phải người xấu. Tôi và Thẩm Kiều liếc mắt nhìn nhau, quyết định mở cửa, bởi vì chúng tôi không thể thấy chết không cứu. Không ngờ vừa mở cửa, chị Văn trốn bên cạnh lập tức giữ lại cửa phòng. Hóa ra họ là một nhóm,
Văn Tỷ âm trầm nói, các người rốt cuộc mở cửa rồi. Ra tay. Trương Tuyết nghe được mệnh lệnh lập tức cầm lên một con dao, từ từ đi về phía chúng tôi, và chúng tôi nắm chặt cây chổi trong tay. Chuẩn liều chết. Ngay lúc này, Từ Long đi tới trước mặt mọi người. Chị Văn hỏi Từ Long, những người khác đâu? Tất cả đã được giải quyết như cô yêu cầu rồi. Từ Long sau đó lại nói, để những người này cho tôi. Và anh ta cầm gậy bóng chảy đến. Nhưng giây tiếp theo, Từ Long một gậy đánh vào sau đầu của Trương Tuyết. Trương Tuyết liền ngã xuống đất. Rồi Từ Long lại lấy dao ra, đâm vào chị Văn. Chuỗi hành động này khiến chúng tôi giật mình. Chị Văn ngạc nhiên, Từ Long, cậu làm gì vậy? Từ Long thì không vội vàng giải thích, Hải Văn, có phải cô đã quên Thanh Thanh không? Cô gái mà cô bảo nhảy lầu. Nó là em gái tôi. Chị Văn vừa nghe xong mới phản ứng lại, hóa ra tất cả những chuyện này đều do cậu lên kế hoạch, tìm cách để tiếp cận tôi, để trả thù cho em gái cậu. Phải không? Từ Long mỉm cười. Hải Văn, kẻ xấu sẽ luôn bị trừng phạt. Nói xong liền một đao đâm vào thân thể chị Văn. Lúc này bên ngoài tòa nhà cũng vang lên tiếng còi báo động. Sau đó Từ Long nhìn về phía mấy người chúng tôi, như muốn nói xin lỗi. Làm chúng tôi sợ hãi rồi. Từ Long không có ý định chạy trốn, mà là chờ cảnh sát đến như chúng tôi. Cho dù anh ấy biết mình sẽ phải đối mặt với một cuộc sống trong tù mãi mãi. Sau đó, tôi và Thẩm Kiều cũng biết được từ miệng cảnh sát, Cố Vấn bị bắt cóc và các bạn học khác. Tất cả chỉ bị dọa sợ thôi, không bị tổn hại về thể chất. Nạn nhân đều là năm đó kẻ bắt nạt em gái của Từ Long, trong đó cũng bao gồm Trần Mộng, người thứ hai trong ký túc xá của chúng tôi. Thực ra cô ấy không hề về quê, mà là người đầu tiên bị Từ Long thiết kế loại bỏ.